Mình sẽ quay vlog một buổi chiều toàn màu đỏ nha. Để cho các bạn thấy mình toàn màu đỏ thì mình sẽ cho mấy bạn coi. Ở đây mình mặc đồ màu đỏ. Cái này mình sẽ cởi ra. Chờ xíu. Ok rồi nè. Ok, bây giờ mình sẽ quay nha. Đầu tiên bây giờ mình sẽ kiếm cái gì đó để ăn. Có bịch thạch mình sẽ lấy ra. Bây giờ mình sẽ kiếm một cục thạch màu đỏ. Đây rồi, để mình cất cái bịch này vô. Thật là đỏ quá đi. Hello. Nhìn mình ảo thật nha. Hãy cha. Cha. Gỡ rất là nhẹ nhàng. Yummy. Mình sẽ đi kiếm cái gì đó màu đỏ đi làm. Mấy con này màu đỏ thì mình đã nóc xong cái này. Bây giờ mình sẽ dùng nó đi. Cái thùng ghép màu đỏ vẫn ổn. Cây chổi này có màu đỏ. Giờ mình không biết dùng cái chổi cứng cứng này. Mình chỉ biết xài cái chổi mềm mềm đó. Nhưng mà nó không có màu đỏ nên mình không thể quét sân được. Ôi sao. Thì mình vừa phát hiện một cái gì đó đỏ đỏ ở ngoài này. Nó khá là đẹp. Ở đây cũng có một cái bụi đỏ đỏ. Ở đây nữa. Cái chậu này có màu đỏ và ở đây có hơi màu đỏ. Thì nó vẫn là màu đỏ. Nó khá là đẹp. Bên kia cũng có. Thì mình gặt mấy cái trái này. Và mình sẽ lấy nó. Nhưng mình biết là không lấy được. Vì nó chỉ là một cái miếng. Không lấy được. Mấy dây màu đỏ. Đây cái nào mập mập nè. Em này cũng giống em mập mập kia. Con kem sữa không có màu đỏ nên nó không dành cho hôm nay. Thì video chỉ có vậy thôi. Bye. Một ngày toàn màu đỏ. Hãy đón chờ video tiếp theo bằng cách nhấn vào cái chuông nha. Nếu mấy bạn thấy video hay thì nhớ nhấn vào cái chuông và nút like nha. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Bye. Con mèo trong vườn nhà thích ghê. Ôi nó đang lại chân mình. Thích ghê.